Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với Hero Dragon và tựa game Pocket Peach. Và bây giờ là tập 2 nhé các bạn. Nào chúng mình cùng vào game thôi. Wow, đây là đứng Arceus này các bạn. Đang chuẩn bị trượt một quả cầu gì đó. Và các viên gì nè. Bây giờ chúng ta sẽ vào mở con Pokemon. Mình thu phục hồi trưa là gì nhé. Ở đó nào. Toàn mũi bay vào mũi mình. Sao lại là Ultra Ball. Nhớ là quả cầu Pokemon Ball. Đây là Pichu. Đây là Pichu. Dễ thương quá ta. Sao không phải Pikachu mà là Pichu ta. Đâu mình sẽ vô Pokemon coi. Đó, mình trang bị lên. Wow, mình tăng lực chiến này. Tăng lực chiến rất là nhiều luôn, update lên. Pikachu ăn đi. Tăng lực chiến cực kỳ nhiều các bạn. Tí rồi làm sao nhiệm vụ phải tìm hiểu thôi. Mình sẽ vào test ngay các bạn. Có Pikachu kìa. Rồi vào game nào. Test Pikachu nào. Rồi chứ mình để tiếng game hơi to nên không nghe rõ giọng các bạn. Giờ mình để tiếng game nhỏ thôi. Vì máy mình lưu giọng hơi bị cao. Thôi Pichu ra đi. Đây là Charmander nè. Chuyển qua Pichu. Wow, chuyển qua Pichu này. Chiu. Ôi bắn này. Xem Pichu ra gì nào. Wow, Pichu mình rút lên. Cái màu nước lên. Làm sao có hình màn đó. Wow, thấy gì nào. Pichu qua Pichu. Qua Pichu được hả? Cái gì vậy? Tôi chạy đi. Cái này chuyện qua Pichu vậy ta. Chuyện qua rồi mà. Sao mấy này trâu thế? Đánh mãi không chết này. Cái gì nào lắc không chạy. Bò cạp này. Bằng chiêu pu. Tôi chuyển qua Pichu được rồi các bạn. Cái gì vậy? Bật. Để thôi mấy này. Lát à. Cái gì có vẻ lát này. Chuyển qua Pichu này. Wow. Bum. Mình hiểu. Lại Pichu vào bì nó hết năng lượng các bạn à. Thì ra là vậy. Mình có Evolve là nâng cấp rồi các bạn. Được rồi. Đây là game bằng cuốn các bạn à. Rồi thì Pokemon. Và làm gì đây? Evolve là gì vậy? Evolve tiến hóa hả ta? Gì đây? Cái này còn gì đây? Evolve này. Tiến hóa hả ta? Wow, Pichu tiến hóa thành Pikachu. Wow. Đây đấy. Skill gì đây? Có skill mới rồi nè. Mình cấp lên nữa. Bếp này. Wow. Sẽ nâng cấp lên rồi. Ok, mình nâng cấp. Đây là giờ thì con màu ngang ra là con ngang ra. Mình sẽ vô túi đồ xem có gì mới không. Có khá nhiều item nè. Mình sẽ đặt vào chỗ trống cái gì đây nè. Mình sẽ đặt chỗ trống. Có gì đây? Cái gì? Trong Pikachu à? Em viết này lên nha. Để trang bị lên như vậy. Để trang bị lên là tăng lực chiến khá nhiều. Claim gì nè.
được nguyên những cấp S các bạn à. Màu xanh bị ngay các bạn. Wow, tăng một trứng 400 nữa. Đây là main Pokemon skill. Nâng cấp skill lên hả? Con này là Death. Death. Bớt nhanh nữa. Đi Pokemon Pichu. Đi có con cái nào ấy. Chơi xong á. Cái treo này là cái gì các bạn? Cái cách này là cái cách gì hết? Biết rồi, phải nâng cấp lên. Rất nhiều bạn. Nâng cấp lên full luôn. Cái này tăng HP đam nữa. Phải chạy lên kìa. Cái vàng này nữa. Cứ nâng cấp hết đi. Sẽ là phần event thôi. Phần event có gì nào? Có gì nữa nhỉ? Như là sự kiện mới à? Cho trời lên. Lắp bắp. Hơi lắc các bạn. Để mình chuyển qua 4G. Một xíu mình chuyển qua 4G các bạn. Ok, mình đã chuyển qua 4G đây. Mình sẽ nâng cấp tiếp. Rồi phần Pokemon xong rồi kia. Chúng ta giải gì vậy? Có gì đâu nhỉ? Gì đây? Cái này còn là cái gì? Cộng 1 khắc luôn rồi. Đúng rồi. Pokemon Shop. Sự event lại các bạn. Đỡ lát thôi giờ. Lên hơi bánh kem. Sẽ vào phần đăng nhập. Có rất nhiều phần quà. Rồi ra đây là gift rồi. Ôm được cái từng 50.000 vàng. Rất nhiều các bạn. Ôm được rất là nhiều vàng nữa bạn. Sẽ nhận hết. Cái đó đang rất là giàu rồi các bạn ơi. Daily gì đấy. Chơi rồi. Cái này như là tiền. Cái này như chiến đấu boss đó các bạn. Bài game này mua thôi. Tiền miễn phí nè. Cái gì đây? Gì thế nhỉ? Wow, mình như mình có con Pokemon chó lựa mới các bạn à. Hiểu không? Ra thế nào? Để xem nào, có gì nào các bạn? Như là chó lửa phải không? Thì ra là con heo nước. Phải trời. Là mình nghe tiếng súng không? Hồi nãy tôi nó bắn một thằng đứt sọc luôn. Cái này gì đây? Activity now hả? Mình tiếng Anh không nên mình trả hiểu rồi. Tôi bấm hết đi.
Em có thói quen là xem nào tóc xem cái gì à? Lên wow có kim cương rồi các bạn. Lên tiếp khá là nhiều kim cương các bạn. Wow các bạn luôn. Chucha Quality. Hiện tại em chưa biết cái gì hết các bạn. Thử vào shop vào đâu ta? Có gì nè? Đi quay ra trang bị nè các bạn. Tông con cái bực bê là trang bị ngay. Ngại gì? Tem này vô đây quyết ngay. Ngon liền. Cái gì đây? Sử dụng cái này tăng FB rồi. Mình thử dùng cái gói tóc này nha. Pichu gì đây? Một cái hộp level 10 tin chưa? Cái này phải level 10 mới mở được. Thử xem nào. Các bạn có thêm con chó nữa nè. Tin chưa nó đã luôn. Sẽ update nó rồi đó. Mình chưa có đồ update các bạn. Con này con nước Von. Gì đây? Mình sẽ Von từ đây. Mình sẽ mở ra skill mới các bạn à. Wow, mình chú tận 100.000 nè. Mình có thể trang bị thêm con lên. Unlock level 20 hả? Ok, bây giờ mình sẽ chiến đấu một trận sau đó kết thúc video nha các bạn. Bây giờ nói nhiều quá chưa có gì chiến đấu cho các bạn xem nữa. Bây giờ mình sẽ thử vào rồi, chúng ta sẽ tốn thêm 6 năng lực nữa. Đem Mewtwo nè các bạn. Aero cộng Chat Mewtwo. Rồi nói chuyện gì đây? Đây là Brock nè các bạn. Còn như kia là con mà con Ganga vậy. Đắng với Ganga, đắng mới giờ đắng 4 luôn các bạn ơi. Đắng nhanh thôi. Mình chuyển qua Pichu. Sao nhanh thế nhờ? Tiếp. Đắng cái chút rồi. Có cái độ auto nè các bạn. Mình không thích auto đâu. Bây giờ sẽ chuyển qua Pichu nha. Pichu. Có chiêu mới nè. Bum, tim chưa? Cái này có thể khắc chế không ta? Đùng, phải lắc nhờ. Sao Pikachu khó điều khiển ta? Pikachu hết. Lực rồi Pikachu. Bum. Chiêu bum. Bum. Chiêu bum. Chiêu bum chiêu. What? Đây là một cái sông nước các bạn à. Chơi nó, coi chừng nó chuồn ra nước đây. Bum. Bắt. Nó chết rồi. Cái này quý quá các bạn ơi. Level 7 và mở gì nè. Và có thể mình sẽ kết thúc video ở đây nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại tập tiếp theo.